Hello các bạn, bữa nay bàn về vụ mấy cà vạt nhé. Thứ nhất, hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn 3 cách thắt cà vạt. Cái cách thứ nhất là dùng cho giới trẻ, những cái bạn trẻ học sinh cấp 2, cấp 3, rồi sinh viên đại học, rồi các cái bạn mà làm nghề là thị trường, rồi giới thiệu tiếp các sản phẩm, làm sự kiện vân vân, thì bây giờ người ta cũng làm những cái đó, người ta cũng đeo cà vạt rất là lịch sự đó. Thì đối với những bạn trẻ như vậy thì cái cà vạt á, thắt theo cái kiểu là đơn giản và nó trẻ trung năng động, chứ nó khác với người lớn. Các cái bạn trẻ đó mà đeo cái cà vạt kiểu người lớn thì cũng rất là khó coi đó. Thì đối với cái cách thắt này á, nước ngoài nó gọi là cách thắt 4 bước còn mình á thì mình có thể gọi nó là cái cách thắt mũi mát. Tại vì sao? Tại vì cái nút cà vạt á nó sẽ không có cân đối, mà nó có cái hình dạng của cái mũi mát. Thì cách thắt này rất đơn giản, mình theo dõi ha. Đó, cái phía bạn lớn của cà vạt để bên tay trái, phía bạn nhỏ để bên tay phải, và hai cái thì nó chênh nhau khoảng hơn 1 tấc. Tại vì cách thắt này đơn giản thì cái chiều dài của hai cái đuôi á, cái bạn lớn nó cách cái bạn nhỏ khoảng 1 tấc thôi, chú ý như vậy để cho nó thắt cân đối đó. Thứ nhất là chồng cái bạn lớn qua bên trên bạn nhỏ, chồng lên phía trên ha. Bước thứ hai là bẻ nó ra, bẻ qua đây. Bước thứ ba là chồng lại thêm một vòng nữa, là mình bắt đầu thấy cái nút hình thành này nè, rất là đơn giản phải không đó. Bước thứ tư là cho cái đuôi cà vạt lớn lòn lên phía trong cổ, và bước cuối cùng là cho nó lòn xuống cái nút mới hình thành mình tạo ra đó. Đây là được một cái nút thắt cà vạt rất là năng động, trẻ trung. Cái đặc điểm của cái nút thắt này rất nhanh, và nó là cái nút xéo mũi mát, không cân đối đấy, đeo rất là năng động, trẻ trung. Rồi, đó là cách thắt nút thứ nhất, phù hợp với giới trẻ ha. Mà nói phù hợp với giới trẻ vậy thôi, chứ mình thấy rất nhiều anh thanh niên 30-40 tuổi vẫn rất là thích cách thắt đó, nhanh. Cách thứ hai thì nó phù hợp với các cái cuộc họp, các cái lễ hội vừa phải đơn giản, thì nó cũng đảm bảo trân trọng. Cái cách này á, thì người nước ngoài gọi là half whistle, tức là thắt một vòng. Thì mình cũng tạm gọi như vậy đi ha, cách thắt một vòng thôi. Đây thì nó cũng như hồi nãy, cái bạn lớn mình để phía bên tay trái, bạn nhỏ mình để phía tay phải. Tuy nhiên khoảng cách giữa đuôi của bạn lớn và bạn nhỏ là nó khoảng cách khoảng 1 gang. Đây nha, thứ nhất là đưa qua, tròn cái bạn lớn qua bạn nhỏ. Thứ hai bẻ ra sau lưng. Thứ ba là bẻ lên trên cái vai của cái bạn lớn đó. Rồi thứ sáu là tròn qua cái bạn nhỏ đó, và bắt đầu mình thấy hình thành cái nút này. Và cũng như hồi nãy, như bước 1, lấy cái đuôi lòn bên trong cái cổ, và cho nó ra chỗ cái nút thắt mình mới tạo ra đó. Đó, cái nút thắt này gọi là nút thắt trung bình đó. Nó cũng phù hợp với tất cả các cái lễ hội mà mình không có phải là nhân vật chính, thì như vậy là cũng vừa rồi. Cũng đảm bảo cái tính trang trọng rồi. Nó trang trọng hơn cái nút thắt hồi nãy. Cái nút nó dày hơn và nó cân đối hơn so với cái nút 4 bước số 1 hồi nãy. Và thông thường đây là
một cái cách thắt cà vạt mà nhiều người cũng chuộng sử dụng. Đấy, đặc điểm của cái nút thắt này là cái nút rất cân đối, tam giác cân đối vuông vắn, dễ chỉnh, đẹp. Đó, và cái độ dày nó cũng không lớn quá, rất là vừa vặn. Đó là cách thắt thứ hai. Rồi tiếp theo mình xin giới thiệu với các bạn là cách thắt thứ ba. Cách này là cách hoành tráng, đứng đắn đối với những cái buổi đại tiệc, những cái buổi lễ, buổi họp, phiên họp gì mà mình là nhân vật chính, cần phải có một cái cà vạt đúng chuẩn, thắt cho nó đàng hoàng nghiêm chỉnh để người khác người ta nhìn ngó vô thường xuyên thì thấy nó ổn. Thì cách thắt thứ ba nó cũng đơn giản, nó chỉ có điều là nó cầu kỳ hơn cái hai cách thắt kia một chút xíu thôi. Cũng y như vậy nhé. Cái bảng lớn mình để phía bên tay trái, bảng nhỏ để bên tay phải. Tuy nhiên khoảng cách giữa cái đuôi nhỏ và đuôi lớn phải khoảng gần 2 gang á. Đó. Tại vì cái cách thắt này thì nó rất nhiều vòng. Nó rất nhiều vòng cho nên cần cái khoảng cách mà chênh lệch giữa hai bên nó khoảng gần 2 gang á. Mình để như thế này. Và nếu chú ý thì các bạn sẽ thấy này, cái dấu nối của cà vạt thường nó nằm ngay đây, ngay mép cổ này, ngay mép bên đây. Đó. Thì cách thắt như vậy, bắt đầu đưa cái bảng lớn qua, chéo qua bảng nhỏ. Đó, vòng ra đằng sau. Nhưng mà thay vì cột vào cái bảng nhỏ hay là cột vào cái bảng mép bên trái này thì cả hai cách đó mình đều làm rồi. Thì tới lần này sẽ cột vào chính cái phía trên của cái bảng nhỏ. Đây. Đó, cột vào cái phía trên của cái bảng nhỏ này. Đó. Sau đó mình vòng ra đằng sau, vòng qua phía bên tay trái và cột vào bên cái bảng bên trái này. Đó. Cho nó thêm một vòng. Đó, như vậy cái cách này thì nó khác cái cách thứ hai. Cách thứ hai là mình vòng có một vòng qua đây thôi. Còn cái cách thứ ba này tức là cách thắt cà vạt chuẩn nhất, đại cán, phục vụ cho các cái lễ hội lớn nghiêm trang thì mình quàng cả bên này, vòng cả bên này, bên phải vòng luôn cả cái bên trái, rồi sau đó mới tạo nút phía trước. Đó, và sau khi tạo nút phía trước thì bước thứ ba vẫn là lòn cái cà vạt phía bên trong và rút tạo nút như bình thường, như các cái cà vạt bình thường khác, như hai cái bước ở trên. Đó. Đó, như vậy bước này là bước cái cà vạt thắt kiểu này là cái cà vạt thắt nghiêm chỉnh nhất. Đó. Cái này thì tiếng nước ngoài gọi là full whistle. Đó. Nghĩa là nó vòng luôn cả hai cái dây cà vạt hai bên, hai cọng dây cà vạt phía bên trái và phía bên phải, cả hai dây đều được vòng cái cà vạt. Đó, cà vạt khoảng 2 gang ha. Thì là đây nó sẽ chạm dưới cái mép lưng quần là tốt. Thì đó, hôm nay mình chia sẻ với các bạn 3 cách thắt cà vạt sử dụng cho ba cái đối tượng, 3 cái tính chất, từ đơn giản, đơn sơ, trẻ trung năng động cho tới là các cái phiên họp quan trọng, thì mình đều sử dụng một trong 3 cách này là ổn. Cách thứ hai ở giữa là cách trung bình. Theo cách đó thì mình cà vạt mà thắt theo cách đó mình mang, mình đeo trong cái trường hợp nào nó cũng phù hợp hết, không sao hết. Rồi, video đến đây thì xin phép kết thúc nha. Có gì thì nhờ các bạn góp ý thêm. Nếu thấy video thú vị thì các bạn sub, like, đăng ký dùm kênh Mèo Hoay. Xin chân thành cảm ơn. Chào tạm biệt, hẹn gặp lại.